thì thằng thái thằng lưng mắt nhìn thằng để nó khi thì wow đầu lên chân phải lên cao slowly từ từ cặp chân sau nhá, chân phải cặp đầu lên thò ra từ từ xuống đầu chấp chân hai tay thẳng cô sit vâng từ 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 để nó khi thì wow chân phải lên cặp chân sau đầu lên cao thò ra từ từ xuống hai lần two một nào hít thì wow lên gập chân sau mắt nhìn lên thò ra từ từ xuống một lần nữa nào hít thì wow gập trên đầu lên mắt nhìn lên thò ra từ từ xuống lần cuối last one nào hít thì wow giữ đấy một hold hai ba từ từ cổ bốn năm sáu thò ra gập chân đầu xuống đầu chắp chân one two three four five six thế thì chân phải bên phải chân thẳng nhé slowly hai tay quay chúa hai tay thẳng lưng thẳng tay chạy lên cao thì nó khi tay wow lên mắt nhìn lên chỉ cô lên hai tay thẳng hai quay thẳng mắt nhìn lên one both shoulder one line two three four five six thò ra slowly từ từ tay chạy cặp tay phải lên mắt nhìn lên cố lên từ từ mau vậy một hai ba bốn năm sáu từ từ tay xuống đầu lên hai tay lên cao để nó hít từ wow tay thẳng lưng thấp thò ra tay chạy xuống xoay vậy mà mình lên chuột slowly từ từ push your hip forward now hít từ wow hai tay lên thò ra slowly có tay chạy bên phải tay phải lên cầm làm đốp nằm gọt chân cổ có bàn tay xuống drop your palm if you can now hít từ wow lên một lần nữa thò ra tay chạy xuống xoay vậy mà mình lên chuột now hít từ wow lên hai tay lên thò ra slowly từ từ tay chạy xuống tay phải lên twist here mắt nhìn lên lần cuối last one now hít từ wow thò ra tay chạy xuống xoay vậy mầm lên chuột chú đấy núp lên lift your chest one two cô lên chạy cô lên cô three four five and six then now hít từ wow thò ra từ từ bên phải tay chạy xuống tay phải lên dù đây slowly từ từ twist here cầm làm đuốc nằm gọt chân one two three four five six đầu lên hai tay lên từ từ đôi tay nhé để nó hít thò ra tay phải xuống chân chạy nằm gọt trên same here xoay vậy mà mình lên chuột chân phải thẳng hít thì wow đầu lên hai tay lên từ từ nhìn thôi nhé thò ra tay phải chân chạy nằm gọt trên quay xuống đầu xuống slowly từ từ drop your shoulder drop your head tay chạy lên mắt nhìn lên nó hít thì wow lên cô lên chi thò ra tay phải xuống chân chạy nằm gọt chân xoay quay nó hít thì wow lên hai tay lên thò ra sang trái quay xuống đầu xuống có từ từ nằm bàn chân slowly if you can grab your ankle now hít từ wow lần cuối last one hai tay lên thò ra tay phải xuống chân chạy nằm gọt chân slowly từ từ xoay quay one cô lên two three four five
six, hai tay lên, nào hít tay vào, thò ra từ sang trái, chiều đây, tay chạy gấp sáu, năm, đùi slowly từ từ cô lên, one, two, three, four, five, six, nào hít tay vào, hai tay lên, mắt lên thẳng, thò ra, hai tay xuống, em bé hai chân gập mông xuống, thả lỏng, relax, hít thở bình thường, one, two, three, four, five, six, thế nào hít tay vào, mèo mắt lên thẳng, hai tay xuống, mèo, đôi chân slowly, chân chạy lên cao, đầu lên, thế nào hít tay vào, chân chạy cấp sau, đầu lên chỉ mắt nhìn lên, thò ra, từ từ cặp chân đầu xuống, đầu chấp chân, nào hít tay vào, lên chân lên, cặp chân sau, đầu lên, mắt nhìn lên, thò ra, từ từ xuống cổ, nào hít tay vào, lên, cặp trên, đầu lên, thò ra, từ từ xuống, một lần nữa, nào hít tay vào, lên, thò ra, từ từ xuống, lưng cười last one, nào hít tay vào, chiều đấy, chân cặp sáu, đầu lên, một, hai, ba, đầu lên, bốn, năm, sáu, thò ra, từ từ cặp chân đầu xuống, đầu chấp chân, one, two, three, four, five, six, từ từ chân chạy bên trái, chân thẳng, hai tay quay giữa, hai tay thẳng, tay xuống cổ, tay phải lên cao, từ nào hít tay vào, mắt nhìn lên, hai tay thẳng, hai quay thẳng, one, mắt nhìn lên, look up, look at your right palm, two, three, nhìn tay phải, four, five, six, thò ra, cặp tay phải, slowly tay chạy lên, tay thẳng, mắt nhìn lên, mỏi, one, two, three, four, five, six, thế nào hít tay vào, tay xuống đầu lên, hai tay lên, mắt nhìn thẳng, lưng thẳng, thò ra, tay phải sáu, chân phải năm gót chân, xoay quay, mầm lên chuột, push it forward, nào hít tay vào, hai tay lên, thò ra, sang chạy, tay phải xuống, tay chạy lên, cầm làm đuốc, năm gót chân, if you cannot, grab your ankle, nào hít tay vào, lên, thò ra, tay phải xuống, xoay quay, mầm lên chuột, cô lên, cô lên, nào hít tay vào, lên, thò ra, từ từ xuống, sang trái, twist left side, drop your right palm, nào hít tay vào, lên, hai tay lên, thò ra, tay phải xuống, xoay quay, dù đây, hold is there, one, two, three, four, five, six, thế nào hít tay vào, thò ra, sang chạy, tay phải xuống, tay chạy lên, mắt nhìn lên dù đây, one, two, three, four, five, six, đầu lên, hai tay lên, từ từ đôi tay, thế nào hít tay vào, thò ra, tay chạy xuống, chân phải nằm gót chân, cô lên slowly, từ từ, nào hít tay vào, hai tay lên, tay thẳng, lưng thẳng, thò ra, slowly sang phải, quay xuống, đầu xuống, có nằm bàn chân, slowly, từ từ tay phải lên, mắt nhìn lên, nào hít tay vào, lên, hai tay lên cổ, thò ra, tay chạy xuống, chân phải nằm gót chân, tay chạy, tay chạy,
Nào khi tế vào lên slowly từ từ. Thở ra sang phải quay xuống đầu xuống. Từ từ slowly try nằm bàn chân. Lưng quay last one. Nào khi tế vào hai tay lên lưng thẳng. Thở ra tay chạy xuống. Xoay quay mà mình lên chuột. Dù đây mắt nhìn lên nút lên. One, lift your chest. Two, three, four, five, six. Then now hít thì vào hai tay lên, thở ra từ từ xuống, quay xuống đầu xuống, nằm bàn chân slowly từ từ, tay lên, có tay cấp sáu, nằm đùi chạy slowly từ từ, if you can. One, two, three, four, five, six. Then now hít thì vào đầu lên hai tay lên, thở ra hai tay xuống, em về. Hai chân cặp mông xuống, relaxing child pose. Cô lên cô hít thở bình thường. One, two, three, four, five, six. Ok, từ từ mèo mắt lên thắng. Để nào hít thở ra mà mình lên quay ngược. Tay thẳng chân thẳng, từ từ quay xuống. Gót chân xuống hít thở bình thường. Slowly từ từ giữ đây. One, two, three, four, từ từ chân thẳng. Five, six, chân phải lên cao. Từ nào hít thì vào chân thẳng chân lên cao. Chiều đây hold still. One, two, three, four, five, six. Thở ra chân lên chuột. Slowly từ từ chân bên hai tay lên cao. Chân bên một. Từ nào hít thì vào come to warrior one. Mầm xuống chân chạy thẳng. Đầu lên chiều đây. One, two, three, four, five, six. Thở ra hai tay sau lưng hai chân thẳng. Slowly từ từ cúi xuống bend forward, both legs straight, bend forward. Tay lên cao dù đây. One, two, three, four, five, six. Hai tay xuống chân thẳng mắt lên thẳng. Tay phải xuống, tay trái lên, hai tay thẳng, hai vai thẳng, mắt nhìn lên chủ đây. One, two, three, từ từ chân thẳng. Four, five, six. Thở ra, tay trái xuống, tay phải lên, chân thẳng, tay thẳng, mắt nhìn lên, nhìn tay phải. One, two, look at your right palm. Three, four, five, six. Từ từ tay xuống, mắt nhìn thẳng đến nào hít thở ra, chân phải sáu, come to plank, lưng thẳng, mắt nhìn thẳng. Dù đây hop bừng. One, cố lên. Two, hít thở bình thường. Three, four, five, six. Từ từ bên phải nhé. Slowly hai chân thẳng. Slowly từ từ chụp chân tay phải lên. Cố lên chân thẳng. One, two, three. Slowly từ từ cố. Four, five, six. Thở ra, tay xuống mắt lên thẳng. Từ từ gập chân gập tay, cầm xuống, nục xuống, chất răng. Slowly từ từ. Ok, từ từ hai tay sang án, cầm xuống, nục xuống cô. Chân phải lên cao. Để nó hít thì vào lên chân thẳng. Chân lên cao. Two, three, four, five, six. Chân phải cấp sáu. Tay chạy nằm cột chân. Chân lên cao. Slowly từ từ. Tay thẳng. One, two,
three, four, five, six. Thì chân xuống, hai tay gấp tới. Trang của mình thì nào hít thì wow, đầu lên, mông xuống, đầu lên, mắt nhìn lên. One, sit, mông chân thẳng. Two, three, four, five, six. Thò ra, mông mình lên, quên ngược. Hít, thò bên thong. Downward dog. One, two, three, four, five, six. Từ đôi chân chân trái lên cao. Từ nó hít từ wow chân thẳng lên. Ok. One, two, three, four, five, six. Thò ra chân lên xuống. Chân bên một, hai tay lên cao, hai tay chấp tay, từ mông xuống. Mắt nhìn lên, cô lên. Warrior one. Push your hip down. One, two, three, cột chân lên cô. Four, five, six. Thò ra, hai tay sau lưng, hai tay đằng tay, chân thẳng. Từ nào hít, thò ra, cúi xuống, bend forward, hai chân thẳng, lưng thẳng, đầu chóp chân. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Hai tay xuống, chân thẳng, mắt nhìn thẳng. Tay chạy xuống, tay phải lên cao. Từ nó hít từ vào, hai tay thẳng, hai vai thẳng, mắt nhìn lên. Một, nhìn tay phải. Hai, ba, bốn, năm, sáu. Thò ra, đôi tay phải xuống, tay chạy lên. Tay thẳng, mắt nhìn lên, dù đây chân thẳng. One, two, three, four, five, six. Từ tay xuống, mắt nhìn thẳng. Từ nào hít, thò ra, chân chạy sau. Plank, lưng thẳng, hop bụng. Dù đây, tay thẳng, lưng thẳng, hop bụng. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Bên chạy nhé, tay chạy lên, hai chân thẳng, từ tay chạy lên. One, two, three, four, five, six. Từ tay xuống, mắt lên thẳng. Slowly gập tay gập trên, cầm xuống, nục xuống, drop your chest, drop your chin, chợt stronger. Slowly hai tay sang ngang, cầm xuống, nục xuống, chân chạy lên cao, chân thẳng dù đây. Slowly từ từ. One, two, three, four, five, six. Gập chân sau, tay phải nằm cột chân. Slowly từ từ. Dù đây. One, two, three, four, five, six. Từ từ chân xuống, hai tay gập tới. Trang của mình thì nó hít từ vào, đầu lên, cobra. Mò ngoài, nút lên, lift your chest, roll your shoulder back. One, two, three, four, five, six. Thò ra, mầm lên, quên ngược. Downward dog, cô lên, cô lên. Lần quay last one, mầm lên. One, two, three, four, five, six. Ok, em bé thì nó hít, thở ra, thả lỏng, relax, mông xuống, em bé relax in child pose. One, hít, thở bên thong. Two, three, four.